lại kênh Tomato TV và người Tomato đây. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu Squishy giấy của hai chị em mình nha. Bắt đầu thôi, let's go. Đầu tiên là Squishy combo trà sữa. Đây các bạn nhìn những chữ này đi, con Tomato nó ghi đó mấy bạn. Công ty sản xuất, mấy bạn đọc đi, La A. Mình không ngờ có cái công ty nào tên là La A, lần đầu tiên mình nghe. Một cái thì hơi chậm tăng, còn cái này thì không chậm tăng nha. Cái này mình nhớ là cái này là đã giới thiệu rồi nè các bạn. Mình sẽ để ở đây. Rồi tiếp theo là Bam Bam, cũng giới thiệu rồi nhưng mà nó bị lỗi, tụi mình làm lại nha. Cái này hai chị em mình lấy từ lấy cảm hứng từ một giống như là cái kẹo mà hai chị em mình hay ăn á các bạn. Mình cũng biết đó, kẹo đó tên là bom bom. Cái kem. Mình lại nghĩ nó là hạt bom bom mà gì. Tiếp theo là cây kem. Mình là lầy. Cái mặt của em này khá là lầy nè các bạn. Mình muốn bánh quế màu nâu nhưng mà cái màu nâu nó bị gãy rồi, mình phải tô màu đỏ. Rất là đẹp. Mấy bạn thông cảm cho mình nha. Tiếp theo là bánh mì. À không, mình lộn, sorry mấy bạn, mình bị đúng. Rồi em còn nói theo chị nữa. Xúc xích á, xúc xích này em còn kêu là bánh mì khác. Cái này cũng rất là chậm tan. Tiếp theo là bim bim mặt gấu. Cuối cùng là ba cái Squishy to nhất khổng lồ, ba cái đều là do mình làm. Rất là chậm tăng. Top 3 Squishy khổng lồ của chị quay phim. Top 1 là cái gì? Top 1 là gối thần kỳ. Ở cái này bạn mình ghi với mấy bạn đừng có quan tâm nha, nó bị khùng á. Đây nè, thấy chữ này không? Bỏ cho em đi, yêu các bạn. Đằng sau cũng có hai màu, đều là mình làm nha. Chữ em yêu không phải mình ghi đâu. Cái Tomato làm gì làm được vậy các bạn. Rất là dễ thương. Em cũng muốn bóp, nhìn chị bóp thèm quá. Rồi tiếp theo là Squishy. Từ từ đợi mình xíu. Đây là bánh mì. Không, mình bị đúng do nó. Đây là bánh quy sô cô la sữa. Bóp tí là làm gì cha. Cái này là top 2 nha. Rất là chậm tăng các bạn. Ở trong mình có bỏ giấy cứng, giấy nhựa mấy bạn, cho nên rất là giòn. Ở đây giòn lắm nè. Đè. Cuối cùng là cái khổng lồ nhá. Squishy mặt cười. Nhìn mấy bạn nhìn nè, kia là khổng lồ luôn các bạn. Trời ơi, thèm quá em cũng bóp. Ôi giời, chậm tăng quá. Rất là đẹp. Rồi, đến đây là hết rồi nha. Video của hai chị em mình đã là kết thúc rồi. Nếu như các bạn thấy mình được like, đừng quên đăng ký và chia sẻ nếu nhé cũng như thì bye bye.